Bún Thái, bún Quế nè cả nhà. Bún Thái, bún Quế. Quá trời món luôn. Tính ra chị là chị bán là tổng cộng bao nhiêu món vậy chị? Còn tính sơ sơ hết cũng gần vừa nước vừa đồ món khô gần 50 mấy 60 món á. 50 mấy 60 món. Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Sắp tới đây là tới ngày ăn chay rồi. Thì bữa giờ lâu rồi chúng ta cũng không ăn chay. Ngày hôm nay Phú sẽ làm cái clip này để đăng trước ngày chay. Để cả nhà xem xong thì cả nhà sẽ có một cái địa chỉ để chúng ta tới ngày chay chúng ta có thể đến để thử, và trước đó thì cũng có thể đến để thử, tại vì ngày chay thì thường đi sẽ rất là đông. Rồi, thì địa chỉ ngày hôm nay có số là 199 đường Nguyễn Lâm, phường 6, quận 10. Quán có tên là quán trai Trúc Lâm Bồ Đề. Ở trước quán thì sẽ có một cái bụi cây nhìn rất là mát. Địa chỉ thì rất là dễ, là mọi người cứ đi đường 3 tháng 2 thì gặp đường Nguyễn Lâm quẹo vô thôi. Ở đây bán rất là nhiều món và bán từ sáng cho đến tối luôn. Món khô có, món nước có. Thích cái gì thì mình ăn cái đó. Thôi bây giờ xin mời cả nhà chúng ta sẽ vào trong tìm hiểu những món ăn ở đây, và một lát mình sẽ chia sẻ về một tí xíu về vấn đề ăn chay. Rồi, xong rồi cả nhà ơi, thì bây giờ trước khi mình vô món chính thì mình xem những cái món phụ. Ở đây quán có bán rất là nhiều thứ, nào là chanh muối, nước dệt, rồi hột điều chay, đậu Hòa Lan chay. Cả nhà có thể mua những cái thứ này về chúng ta là ăn, hoặc là chúng ta làm món ăn cũng được, là nấm mối đen, sốt cà nè, nhiều món lắm, chao luôn. Hồi nãy mình có hỏi thì chị có nói là cái này là thịt chay, thịt kho chay, bánh bò thốt nốt, có bánh tráng chay nữa nha cả nhà. Ai thèm bánh tráng mà chúng ta sợ ăn tôm hay này nọ thì ở đây có bánh tráng chay. Mà trên tráng chay thì trong đây thì vẫn có bịch có hành nha, cho nên nếu mà ai mà về mà ăn chay mà chay trường mà sợ hành thì chúng ta có thể lựa loại khác. Rồi, mời cả nhà tập trung nhìn kỹ nha. Quán chay Trúc Lâm Bồ Đề bán sẽ từ 6 giờ sáng luôn, bán rồi tới 7 giờ rưỡi tối. Ngày 14, 15 và 30 mùng 1 hàng tháng, tức là 4 ngày thì sẽ bán tới 9 giờ mới nghỉ, là bán thêm 1 tiếng rưỡi nữa. Riêng sau ngày đó là ngày mùng 2 và ngày 16 là sẽ nghỉ nha, nhớ kỹ nha, đừng đi lộn ngày nha. Rồi trời ơi, quá trời món luôn, mình cũng không biết bắt đầu từ đâu.
Đây cả nhà ơi, đây là cái gian bếp hơi nhỏ, thì đây là tàu hũ đang được chiên. Có nhiều chiên xong rồi là chỉ là để chiên thôi đúng không chị? Dạ, chiên rồi phải xả rồi là xong. Dạ. Thì tầm tới 10 11 giờ là sẽ rất là nhiều món ăn nữa được đem ra. Ở ngoài là cả nhà mới chỉ thấy một phần thôi đó. Rồi, xin giới thiệu với cả nhà, đây là chị Phụng, chị là chủ quán của Trúc Lâm Bồ Đề. Chào em. Quán này là chị mở là lâu với chị Phụng? Cũng tầm 5 năm hơn rồi em. 5 năm. Em thì nãy như chị Phụng chia sẻ là chị bán ở đây là rất là nhiều món, tức những cái món phía ngoài trước là của nhà làm luôn hay sao chị? Đúng rồi, có quán mình làm, với lại có những anh chị trong họ ăn chay trường của mình đó. Dạ. Rồi ta làm xong rồi ta có thể gửi cho mình như là quảng cáo thương hiệu thêm cho anh đó vậy đó. Có những cái món mình làm ở đây. Chị chắc là trước khi mình xem thì chắc là nhờ chị chia sẻ một tí xíu là về cái vấn đề như là có hành đó thì như thế nào chị? Có nhiều người ta cử ngũ vị tần, người ta sẽ không ăn hành. Ngũ vị quán tần của mình đó là cũng có những số mà người ta không ăn chay trường, ta vẫn tới ta ăn, là ta chỉ những cái món ăn như là thực dưỡng tốt cho sức khỏe. Cái nhiều ăn mặn ta vẫn tới ăn. Dạ. Thành ra mình làm cũng đại trà. Dạ. Có khách thì ta thích ăn thì ta nói mình sẽ không để lên món đó lên. Dạ. Có dành riêng những món mà không hành. Nói chung là ai mà cái ngũ vị tân thì mới là tránh hành. Tránh. Ví dụ khách vô ta nói là không dùng ngũ vị tân thì mình biết cái đó mình sẽ không để hành, hẹ, giá, tỏi này kia đó. Mình không để mấy cái món lên. Rồi đó, cả nhà chú ý nha. Thì đây là mình xem sơ cái xe của chị nè. Ở trên là bánh ướt đúng không chị? Bánh nước, đúng rồi, bánh ướt. Bánh nước chả quế. Nước chả quế. Cái đen của trong bánh nước là cái gì chị? Xả gì? Cái này là không phải, cái này là của nước sốt của thịt quay. Dạ. Nước sốt của thịt quay bánh hỏi. Không, ý em hỏi cái đen trên bánh nước nè. Cái đó là mè. Mè. Như mè với lại cái nấm mèo rồi đó. Dạ. Bánh nước nấm mèo. Ở dưới đây mới hấp dẫn nữa nè cả nhà. Cơm tấm. Đó, bì. Cái này là bì chả. Như là cơm tấm sườn bì chả. Wow. Còn ở trong đây là chả roti. Chả roti. Chả roti. Mình có thể dùng bánh mì cũng được, hay là cơm, hay là bún. Bún bì chả giò, bún bì sườn. Cơm chiên. Này cơm chiên Dương Châu luôn vậy. Cơm chiên Dương Châu. Cơm chiên Dương Châu cay. Các loại rau củ quả trong đó thôi. Ngon. Đây, tô xào. Ở đây là khổ qua kho. Khổ qua kho. Món bên đây là mì căng xào xả ớt. Đó, có bánh đúc nữa nè cả nhà. Bánh đúc. Đó là cái này là sẽ dùng cái bánh đúc trần. Bánh đúc với ăn chung với bánh đúc trần hả chị? Bánh đúc trần. Bánh đúc trần ở đây mình cũng ngon lắm. Khách nhất là khách đem rồi thích lắm. Dạ. Cái món chị đang cầm này là món bún gọi là bánh hỏi. Bánh hỏi thịt quay. Bánh hỏi thịt quay. Và nhìn cũng hấp dẫn ha cả nhà. Những cái món này là giá nó sẽ đồng giá luôn hay sao chị? Đúng rồi, 25.000 một. Cứ món nào cũng 25.000 bằng hết. 25.000 có món này 20, như bánh nước này 20. Dạ. Bánh đúc này 20. Rồi cả nhà đi chợ tiếp. Há cảo. Dùng với rau găm. Rau găm có người thì thích hành phi thì dùng hành phi, có người không thích thì thôi. Dạ. Không dùng ngũ vị tân á. Có chả giò. Chả giò bắp nha cả nhà. Chả giò bắp hả cả nhà? Chả giò bắp là đặc biệt của mình là quán chả giò bắp. Ở đây là gỏi cuốn nè. Ở đây là bì cuốn nè. Bì cuốn. Chấm với nước mắm. Bao nhiêu? 5.000 một cuốn. 5.000 một cuốn. Đây là bún mì xào chai. Bún gạo mì xào chai. Nhưng mà đặc biệt nước mắm của mình ở đây là làm từ đậu nành, ủ từ đậu nành. Đậu nành và muối. Đậu nành đó, ủ từ đậu nành, thành ra là ăn rất là tốt cho sức khỏe. Chị đang vớt nấm. Đậu hũ. Củ quả nhiều lắm. Dạ. Đó mình không để trong luôn chị vớt ra bớt hả? Để cho em quay á. Trời ơi. Dễ thương quá. Rồi. Cái đậu này là sao vậy chị? Cái đậu này là mình dùng cho hủ tiếu. Hủ tiếu của chị là nấu có các loại đậu vô. Ăn có nhiều người giống như là kiểu ta tìm tới ăn chay nó đủ chất hơn. Dạ. Nó nhiều chất hơn. Đây là có viên này là viên tiêu. Nấm đông cô, rồi đậu hũ với bắp. Mình nấu đậu hũ tô tí thì có bắp, có trắng cái đỏ lên. Còn cái này là mình dùng cho thái với quế. Bún thái bún quế nè cả nhà. Bún thái bún quế.
Quá trời món luôn. Tính ra chị là chị bán là tổng cộng bao nhiêu món vậy chị? Còn tính mà tính sơ sơ hết cũng gần vừa nước vừa đồ món khô gần 50 60 món á. 50 mấy 60 món. Tới thường là buổi sáng là bao nhiêu món rồi tới giờ nào mới đủ? Buổi trưa chút xíu là chỉ có lên khoảng 10 mấy 20 món cơm trưa thập cẩm. Là khách Tây thích tới ăn cơm trưa thập cẩm ở bên chị lắm. Dạ. Với lại bánh bún chả giò bắp á. Thích ăn. Vậy là buổi trưa là sẽ lên về món cơm nhiều. Cơm. Thêm một nước với lại mình cũng có hủ tiếu Nam Giang trai. Dạ. Nhưng mà hủ tiếu của bên chị là hủ tiếu Sa Đéc nha. Hủ tiếu Sa Đéc luôn. Sa Đéc nha. Em thấy ở ngoài có để đặc biệt là hủ tiếu Sa Đéc và cơm tấm luôn chị. Cơm tấm sườn bì chả. Rồi có hủ tiếu trộn sa tế. Tiếu trộn sa tế ở đây mình bán đắt cái món lắm tiếu trộn sa tế. Trời ơi, nhiều món ngon quá. Dạ. Cái này mỗi tuần mà mình có món đặc biệt riêng. Món đặc biệt riêng hả chị? Như thứ hai là chị nấu bánh canh cua. Thứ ba là chị nấu bò kho, như hôm nay đặc biệt của chị là món bò kho nè. Dạ. Thấy không? Bò kho của chị đó. Đây. Thứ tư ngày mai chị nấu cháo gỏi. Đây nè, đây là cái bò kho. Dạ. Cái lịch đó là thường xuyên luôn không chị? Thường xuyên luôn á. Dạ. Đây xe hủ tiếu nè. Thứ tư là cháo gỏi. Hoành thánh. Thứ năm chị nấu mì vịt tiềm. Trời ơi. Chị có cháo 5 món cho nó nha. Cháo 5 món. Quá trời món luôn cả nhà ơi, không có sợ thiếu món gì hết. Rồi bây giờ chắc là phở, bún sen. Dạ, cái đó thì lúc nào ngày nào cũng có. Thứ sáu là bún riêu hoặc là bún sen. Dạ. Thứ bảy là phở, chủ nhật là bún mắm. Rồi, về nhớ ghi rồi. Cả nhà ơi, nãy giờ chị chia sẻ chắc cả nhà không nhớ đâu, thì chị mới bật mí ra có cái menu trong quán nữa mà nó núp lùm ở trong đây. Bị cái tủ lạnh che lại rồi. Đây, mình quay kỹ nè, nắm được cái menu của quán nha. Ở trên là thực đơn hàng ngày nè. Đó, giá từ 25, 30 cho tới 20. Bánh ít trần là 7.000 một cái, thực đơn theo ngày nè, là nãy chị nói nè. Bánh canh, bò kho, cháo, bún mắm. Riêng cái ngày mùng 1, 15 thì có bún cà ri và bún chả giò hấp. Rồi Phú sẽ ăn 2 món cơm tấm và cái món ngày hôm nay là bò kho. Cơm là 25 với 20-30 gì? 25 ngàn. Sườn bị chả luôn. Sườn bị chả 25 ngàn. Ồ. Em có cử Dũng Dây Tân không nè? Dạ không. Không ha, mình không cử Dũng Dây Tân. Vậy là ngày hôm nay chúng ta sẽ làm rõ được cái vấn đề là cho những ai mà thường thấy hành, tỏi ha. Nó có nhiều rồi không cử Dũng Dây Tân sẽ không ăn đó. Nhưng mà cái hành này cũng chỉ là dầu hành thôi đúng không chị? Dầu hành không mà chứ không có gì. Đồ chua, trời ơi, dĩa cơm hấp dẫn quá. Xong một món. Để bò hủ tiếu dai. Hủ tiếu dai Sa Đéc. Ồ, cái cọng. Chị quen với những người ăn chay trường á, thì chị có bao giờ chị nghe về cái vấn đề giống như là những cái món mà vì sao ăn chay mà còn đặt cái tên là món mặn không chị? Cái đó là cái tên để cho nó rất là dễ gọi thôi. Dạ. Cũng như ta phân biệt được cái món ăn thôi chứ nó không có gì cả. Dạ. Từ đậu hũ với cái này khi mình làm ra thôi. Dạ đúng rồi. Có nhiều khi mình phải phân biệt được cái món như là bò kho thì nó có cái vị. Dạ. Cái vị riêng của nó như mỗi cái món. Có nhiều người nói là tại sao ăn chay mà đặt cái món nó vậy. Nhưng mình đặt món chung chung hết thì ta không phân biệt được. Dạ. Không phân biệt được cái món ăn đó có cái gì trên đó. Đây là cái chân nấm này ăn giống như là cái vị của cái bò đó ngon, cái bò kho đó ngon hay không là cái chân nấm đó đó. Còn riêng. Bò kho này cũng là mình như món nước thì 30 đúng không? Bò kho này là món này là 30. 30, món nước là tùy món thì sẽ 30. Cũng như cái món mà hàng ngày của mình á là 30 ngàn. Dạ. Cái gì cha? Cái đậu đá con múc đi rồi đưa 2 ngàn thôi con. Rồi. Ngon quá. Rồi cả nhà ơi, như vậy là bây giờ tới giờ mình thưởng thức, mình chia sẻ lại ha. Quán bán từ là sáng luôn cho đến tối. Và đặc biệt là có nếu mà đến tầm trưa thì coi như là đến 50, 60 món, rất là nhiều luôn. Và
Cái điều đặc biệt thứ hai nữa là dành cho những ai mà kiêng ngũ vị tân thì cứ nói chị nha, đừng có sợ là có hành hay có tỏi gì trong những món ăn nha. Rồi đây là nước, ở đây chị bán luôn. Ly này là trà tắc 10.000, ly này trà tắc xí muội thì 20.000. Rồi đây tàu hũ, nấm nè, làm thịt bò chay, viên tiêu, quá xá đã. Rồi hết rồi củ cải này nọ thôi. Ăn hủ tiếu rồi cả nhà ơi. Hồi nãy là lúc mà quên, chị lâu quay cái chị quên vô cho tàu hũ, cho nên lúc sau chị cho tàu hũ vô nè, nên cái lúc đầu cả nhà sẽ không thấy tàu hũ nha. Rồi tô này ăn no luôn á. Đó, hủ tiếu hấp dẫn quá. Hủ tiếu hấp dẫn lắm. Hủ tiếu sa đéc hả? Hủ tiếu sa đéc xài to. Thôi đậm đà mùi vị y chang. Má sao đã. Mỗi lần tôi ăn đũa chắc nhiều người chắc nhiều bạn ghét lắm. Phú không có giỏi cầm đũa. Nhà ăn cơm cũng ăn muỗng này chứ không ăn đũa đâu. Cái này là hoành thánh chiên nè. Nếu mà cả nhà ăn thích ăn thêm mình gọi thêm một dĩa này. Một cái chỉ có 2.000 thôi. Không thường thì nếu mà hủ tiếu Nam Giang, hủ tiếu ấy thì cái này đều có trong tô hủ tiếu. Ngon trời. Viên tiêu chấm phải không? chấm, cô có làm chén muối ớt chanh. Đó. Nó dai y như thiệt luôn. Cái viên này nè, cái viên này nó dai y như thiệt luôn. Và ở trong là có nguyên một viên tiêu sọ luôn nha cả nhà. Ăn rất là thơm, cay. Rồi. Cái cà rốt đó, cà rốt chị nấu là như là nó mềm luôn chứ không phải là còn cứng cứng nữa. Ăn nó rất là dễ ăn mà nó ngọt, nó mọng nước ở trong. Nấm miếng tàu hũ nha. Đây Xôi bò. Nhai sực đã lên, nó có vị. Công nhận món chay là món làm khó, nhưng mà để mà có được một cái vị mà ăn mà nó bắt vị vậy không phải là dễ đâu cả nhà. Chẳng tiện đang ăn món chay nè. Tôi chia sẻ về cái vấn đề hồi nãy là mà mình hỏi chị á, là về cái vấn đề là mà cũng rất là nhiều bạn mỗi lần mình quay món chay thì ở dưới comment có nói là tại sao cứ ăn chay là phải đặt tên món mặn. Thì như nãy chị chia sẻ là đặt để tên thứ nhất là dễ nhớ. Còn đối với cá nhân của Phú á, thì Phú nghĩ á, đối với việc ăn chay á, thì những người mà mới ăn chay á, thì cái việc đặt cái tên như vậy á, thì sẽ dễ tiếp nhận hơn. Bởi vì nếu mà mới ăn chay ăn sẽ không quen, sẽ không ăn được dài, dễ bị nản, dễ bị bỏ món. Đó là thứ nhất. Còn cái việc thứ hai nữa là đôi khi những người ăn chay họ không có tâm niệm hay họ phát niệm là họ cầu cái gì đó, cho nên là họ sẽ không có quá kiêng về cái việc ăn chay sâu. Cho nên cứ ăn chay là thứ nhất là tốt cho sức khỏe, thứ hai là thích thì mình ăn.
Như Phú, cá nhân Phú thì lâu lâu Phú thích Phú ăn, chứ không phải là Phú cứ phải nhớ là tới ngày chay là Phú phải ăn chay, hay là phải buộc phải ăn chay nguyên cả ngày đó. Chứ như bữa giờ Phú ăn chay thì chiều tối Phú ăn mặn. Mình ăn chay được ngày nào, bữa nào thì tốt bữa đó, là như vậy. Chứ mình thấy có một cái vấn đề cuối nữa là mình không biết là những người thắc mắc về cái vấn đề là đặt tên món ăn mặn mà về cho món chay á, là họ có ăn chay hay không. Nhưng mà nếu mà có thì mình thấy là nếu mà ăn chay mà chúng ta mà cứ đặt cái tâm niệm mà chúng ta cứ thắc mắc và chúng ta cứ thấy những cái đó chúng ta phản ứng, thì rõ ràng là tâm chúng ta nó đang không có tịnh và chúng ta đang sân si cái việc đó quá, thì như vậy cái việc ăn chay của chúng ta nó cũng không còn tốt nữa. Chúng ta cứ bình thường ăn chay là ăn chay thôi, đừng suy nghĩ sâu xa quá nha. Rồi ăn miếng thịt nữa nha, tô này quá chất lượng. Đâu, cho cái miếng nó đẹp đẹp chứ rồi. Lật lên rồi. Rồi. Sau này qua dĩa cơm tấm nữa, trời ơi. Cơm tấm thôi cả nhà ơi, nước mắm nè, nếm đổ nhiều xíu rồi. Mắm này sẽ mắm này chị làm rất là thơm, mà cái họng nó sẽ ngọt ngọt thanh thanh. Cái gì nãy giờ quên chia sẻ không chê cho cả nhà, thì ngoài trước sẽ có khoảng 3 bàn như vậy và ở trong nhà cũng có khoảng 4 bàn, rồi ở ngoài sẽ thoáng hơn. Quán nãy giờ khách ra vô liên tục luôn. Sáng mà đông ha. Đúng rồi. Rồi ăn cơm đây, miếng thịt dày Lật cho mình coi các bạn. đây, thịt này thì mỏng mỏng vậy thôi. Đó là chả đó, khối chả nhìn nè, chất lượng không. Đây là bì từ bún gạo. Một dĩa cơm tấm sẽ có một cái tô súp cho cả nhà ăn nữa. 25.000, cơm có canh luôn. Bây giờ Phú chan nước mắm vô nha. Dĩa cơm quá trời hấp dẫn. Đó, Phú bỏ ớt vô đó cho những ai thích ăn cay. Đây. Rồi. Cơm hạt cơm rất là rời và nó không có bị khô, nó là mềm mềm dẻo dẻo. Cái nước mắm này nó sẽ hơi ngọt nha cả nhà. Ăn với cơm thì nó hơi ngọt. Nước mía nè. Cho cái vị nè. Đó. Cơm này dễ ăn nè. Bún gạo bì. Đây. Bì á. Cái dùng bên đây mình chưa có chan nước mắm, chan thêm. Quán này quá hấp dẫn luôn cả nhà. Bao nhiêu món. Đây. Được rồi. Bún chả. Thôi nè. Trên nè. Đó. Chả đây là ở trong có nấm. Một cái khối rất là chắc chắn. Bánh canh với khổ biếu nha.
Cái này á ăn cả nhà sẽ cảm giác như nó sẽ là thiên về một phần giống về cái bên đậu hũ nhiều hơn, tại vì sử dụng cái đậu hơi nhiều quá. Ở đây chị dùng cái phần đậu hơi nhiều, thấy không? Cả nhà thấy màu trắng không? Chiếm phần nhiều hơn, cho nên ăn cảm giác ăn nó sẽ nó nhiều nhân là cái bùi, thấy không? Và nấm hay là cà rốt chị bỏ cũng nhiều nữa, bún nữa. Đây, chín. Sau lại lần nữa. Chị ăn cái miếng này sao? Xé ra nha. Được không? Đó, được. Không, đấy. Nhẹ tay. Mặn ngọt vừa phải, rất là cảm thấy không? Rất là thấm đậm. Nghe nhìn thấy không? Cái lớp nước gia vị ở trên mình nhai là nó có vị, nó còn hoài lan ở trong miệng, rồi ăn thêm một miếng cơm, bỏ miếng bún tàu, ngắt miếng chả. Rồi cô ăn xong muỗng này Phú xin phép bào nha, hết cái dĩa cơm nha, chứ là lưng rồi đó. Rồi húp miếng này rồi cho dễ ăn. Đó cái súp cũng chất lượng nha, có đậu nè, thấy không? Nấm, củ cải, quá tuyệt vời cho một dĩa cơm tấm. Rồi, như vậy là đã ăn xong bữa cơm chay ngày hôm nay, rất là ngon miệng cả nhà ơi. Phải nói là ăn là no, ăn cứng luôn á, hương vị đây nêm nếm rất là vừa phải. Cả nhà lưu ý nha, nếu mà cũng đã không ăn ngũ vị tân thì nhớ nói nha. Và bây giờ thì sau đây Phú có một màn văn nghệ gửi cả nhà. Nói là văn nghệ thì thôi, nhưng mà thực sự là đây là hai cái câu hát mà Phú thấy rất là hay, Phú muốn chia sẻ đến cho cả nhà. Thì hai câu hát này là của thầy Thích Pháp Hòa, thì mình hát để mình chia sẻ cả nhà, để lâu lâu cả nhà lâu buồn mình nhớ mình hát thì nó cũng sẽ dặn dò cái tâm tính trong người chúng ta. Ai nói gì thì mình cứ nghe sâu hiểu thấu thương nhiều, thở vô mà tâm tính lặng, thở ra là miệng mỉm cười. U buồn tan biến thật mau, tan tình tan tính tình tan. Ai nói gì thì mình cứ nghe sâu hiểu thấu thương nhiều, buồn chi mà 3-4 bữa để tâm tư héo sầu. Ta cười ta thơ thật sâu, u buồn tan biến thật mau, tan tình tan tính tình tan. Thì Phú lướt tóc Phú thấy thì Thích Pháp Hòa hát hai câu này rất là hay, lâu lâu Phú cũng hát để mình dặn mình đôi khi giống như là lúc làm YouTube vậy đã có nhiều cái comment rất là tiêu cực, mình đôi khi mình muốn phản hồi lại, nhưng mà thôi mình nghĩ rồi mình cho qua. Tại vì thực sự thì có những người họ thực sự có đâu phải họ vô họ phá, hoặc là có những người họ không biết, nên mình nói chung là đối với những comment nào Phú cũng sẽ giải thích hết tất cả cho mọi người không có thắc mắc. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè, chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp.